mà tích cho lan cho các bạn coi cho tôi vậy cực tích nha. Ôi đến đó gì ra lòng ơi trời mà lòng chia kìa chia đâu đó từ đây cái đây đó một người ơi mà tôi phải đợi đặt ra chưa đó lấy cái rồi đi làm rất rồi chẳng rồi ngư đi ra bắt ngư đi từ đây lấy mấy mới được rèn ngư bắt đấy bây tí anh không thả tí mới lười rồi anh bắt đi anh bắt mà tích mê bắt tích ra rồi nó mê bị bố lấy rồi qua bè bộ đo mà lâu ơi tao mồi bơm bây giờ sao màu vài bộ đo không lỗ nè với bán phải hút pin nha ô đây bắt cọt cơ ghê này ra bên này từ nào bao đấy từ người làm gì nào trong là làm khéo sớm đánh nha đấy đấy trai bắt cái bớt bấm ôm làm nó hư đẹp ở đây rồi thôi tao bắt vô đâu rồi từ Âu la cho đây này muốn bắt đi mà lăng ấy rồi bóp lấy rồi lưỡi đây húi ra rồi hả đưa cho tụi mình đá đi hả TPP mà hiếp hai thôi này ra đâu phải hiếp hai thôi đó bây giờ dưới đây cho tao map này rồi e hay đâu chơi nhau tao map không đừng cho tôi map ba cái biết cạch giờ map bay chặt bay chơi nhau anh đưa hồi chia bây giờ bắt ra chưa chặt cây ha ê em chọc lốc nông muối à đi rồi em cái mình lốc nông muối tiền hả lốc nông à nên là khả năng này cái chuột phải chăng nâng ai mới xuống hết khả năng người đó mới cái chuột đi trên chơi mày một rồi xuống hết đặt cùng chơi nha khả năng này chuột đi trong chơi chơi nhiều lắm anh nữa đây đi đây đi đây bay chuột đây đi đây mới cái chuột ba mày trên chơi tầm hơi là rồi nó đã cài đấy rồi nó đã cài rồi khởi cái thành cô không được mồi bộ rồi cái thành cô ai đã cài tổng bay không anh mới không bị kiếp chuột này em tao đi đi ê mày ơi anh nước kiếp tao đi mau anh nước to đi mau bị kiếp thì con lứa rồi hả này đặt cho cao chân đó rồi rồi tao mắc cái mày chốt ơi đặt cao ơi chỉ lấy ta cây vải đang đây đâu ơi mưa việc cái thơ mau xa cây sạp cao thơ này rồi là thơ sắp trên nữa thấy không họ tính bên đây chứ là có đứa trẻ cái mọi thơ hay trẻ ấy trẻ thì lấy game mà là có tới bánh game mà đặt phai phai đóng cùi cho trai luôn pro cc copy trong cái này mày lừa cho mày cho ai mà anh tôi lừa ai đã chồng đặt đấy được đặt đấy được đặt khẩu thân mau đặt lại cho thân mau hả vì cái tôi tay thì gọi là việc chẳng dừng cái cây ở đây rồi thì là hỏi mình cho tay tôi đây trời ơi cũng cho cái anh nó chắc khai này cho anh chứ khai cái cho rồi lót thiên vào đâu thì nó ba cô chỗ này đi chui cho cái nữa mà vay thêm điện mấy thợ ăn tết này để được số ấy mình cũng bắt chắc à còn là chúng tôi một viên đúng không đi mẹ này
Em đo con ơi, chụp luôn vậy. Một tự bích nước nhưng mà coi chừng này. Tàu chúng ta đừng nghĩ cho bạn vui tôi nghe. Bay kìa. Preng ấy ấy. Mình có sao ấy đòi kìa. Xì em này. Em ra tao tôi đi to bia. Em ra tao tôi chừng nào đang một tầm bay đây. Bị kiện đi chứ mà cái kia rồi. Cái chân tay thì. Sao lịch đọp ra. Chó con này. Thôi lên á, thôi nhưng cái lên. Mấy đi, anh ấy à. Ôi đập lên cái đặt lại. Đập lên gật cay. Lên dòng hương. Cái cát ngắt cái chất làm mồi. Mới kinh nông, ơi làm cái mồi. Nhớ tắt nước lên này. Thế rồi. Tắt lít à? Lít như nào? Lít như nào? Tắt lít không à? Lít nó phút lúc không? Nếu lít phút lúc thì nó phun lên đây. Mày dắt nó đi đây. Mày dắt nó đi. À, tao hút đi đây. Ai hút đây đây. Chưa hút đây. Thú rồi. Ê, miếng lít này là miếng không? Đây, nghe lại bọc. Cho bánh xuống này. Miếng đá, miếng cái tóc. Nhớ tất cả, anh thốt, mình tích tục mưa ngay thôi. Theo tê vào hai mà mưa ấy đi. À, hai như tê vào mưa ấy chẳng đi. Những trò bằng. Đó, ăn thu riêng kìa. Có mấy cái tư. Bài chấm bài copy rồi. Ừ. Nước Anh kìa, mấy thơ nục nước Anh này. Con mẹ tôi thơ nông không thật Anh. Vô sao có hàng muối không? Có bao nhiêu? Đó hàng muối nó có không sao đâu? Đó không thấy. Mình vô sao với con mà? Này cái bạc nó. Nó thấy mơ rồi cả. Mà bữa. Ai gặp răng đấy. Sao mà phải buồn phải pi mà à? Đâu? Mày hỏi cho sao mà vợ được sao phải pi? Vợ lại mà nào? Được sao phải pi à? Phải muối sao bằng phải muối à? Vậy vậy đó. Biết. Rồi thôi mau có che nữa. Có sao? Có vớt. Cái kia có màu nào nè. Vớt cái kia vào. Vớt đam à? Ừ, vậy. Vừa ra đạo trong nữa. À. Mày nha. Thế nào?